Trái tim của tử thần CHAP9 nhát gan anh ta đã biến về hình người khi thấy Lưu Tịch vì sợ quá đã ngất đi. Khẽ lắc đầu, anh ta định bỏ mặc cô bước ra khỏi cửa, nhưng rồi suy nghĩ gì đó, anh ta khựng lại. Coi như tôi giúp cô lần này, nhẹ nhàng bế Lưu Tịch đặt trên giường, anh ta liền quay đi. Bởi vì dưới nền sàn rất nhiều bò cạp và rắn rết tùy tùng vây quanh, cô gái này lại là người phàm mắt thịt, nếu như cô ta tỉnh dậy thấy mình đang nằm trên bọn chúng chắc chắn sẽ sợ chết khiếp. Mặc cho đám tùy tùng đó nghe lệnh chủ thượng không động chạm gì đến Lưu Tịch, nhưng chúng nó có khi không kiềm chế được cơn khát máu của con người, lại có thể thủ tiêu cô lắm cũng nên. Nghĩ vậy, anh ta ra lệnh cho đám tùy tùng tránh xa cung điện này. Lưu Tịch quanh quẩn nhiều ngày ở ma giới, cô chứng kiến nhiều hồn ma bay lơ lửng qua lại đến nổi da gà. Trước đây từng thực tập ở nhà xác, nhưng số lượng tử thi ở đó chẳng bằng một góc ở đây. Đã thế còn có ám khí, mỗi lần ngửi phải khí này là y như rằng Lưu Tịch lại chóng mặt hoa mắt. Dĩ nhiên là vì có bảo vật của ma giới mà Lưu Tịch mới có thể sống sót nguyên vẹn khi ở chốn này, nhưng cô lại chẳng thấy nơi này có gì tốt đẹp cả. Ngoài hai từ u ám, chẳng có từ gì chính xác hơn để diễn đạt nơi đây. Ồ à, chẳng phải là bỉ ngạn hoa sao? Lưu Tịch dọc theo triền núi, cô bắt gặp một rừng hoa màu đỏ, hoa không hề có thân, hoa cũng chẳng có hình dạng gì đó rõ ràng mà chỉ là một nhánh lá dài đỏ ôm sát nhau. Vẻ đẹp huyền bí, kỳ lạ bao trùm cánh rừng này, nếu không vì thích nghiên cứu sách âm dương, chắc có lẽ cô cũng không biết loài hoa hiếm này. Cầm một đóa bỉ ngạn, Lưu Tịch ngồi giữa rừng hoa, mùi hương của nó chẳng có mùi gì cả, cứ như mây, nước và trời xanh vậy, là mùi hương vô hình. Bởi lẽ loài hoa này vốn dĩ làm gì có thật trên dương gian chứ, nếu không vì xui xẻo xuống đây cô đã ngỡ đó chỉ là tưởng tượng trong phim ảnh mà ra. Không biết, khi đem mày đến dương gian, mày có sống được không nhỉ? Lưu Tịch ngón tay trọc trọc vào nhành hoa, cô thủ thỉ cùng bỉ ngạn biết đâu đó là ý kiến hay, sau này mình sẽ là người đầu tiên kinh doanh dòng hoa quý hiếm này nhờ lai giống từ âm phủ, hì hì, thật thông minh, mình đừng ảo tưởng nữa. Bỉ ngạn khi rời ma giới liền hóa thành đống cho tàn, giọng nói quen thuộc cắt ngang Lưu Tịch, anh ta tiến lại bên cạnh cô, nhìn bó bỉ ngạn trong tay Lưu Tịch, khẽ nhíu mày. Cô đã hái nó? Lưu Tịch giấu bó hoa sau lưng mình, lắp bắp trả lời, hai mắt không tự chủ nhìn bâng quơ về hướng khác. Mờ mờ, hoa của tôi hái, nếu anh thích thì tự mà hái đi, vườn hoa này trồng nhiều như thế chẳng lẽ anh so đo với tôi chỉ vì một bó hoa? Anh ta chẳng một biểu hiện mà giơ bàn tay ra, đưa đây không đưa. Lưu Tịch kiên quyết, tôi nhắc lại lần cuối, đưa đây. Lưu Tịch giấu bó hoa, cô lắc đầu. Được, muốn chết thì cầm nó lâu một chút. Nói dứt lời, anh ta quay mặt đi bỏ lại Lưu Tịch, cô dửng dưng về lời nói đó, tất cả đều bỏ ngoài tai. Không những vậy, Lưu Tịch còn hái thêm một bó nữa để ngắm nhìn. Giả như có máy ảnh thì hay biết mấy, nơi này cứ như thời tiền sử, nhìn bộ quần áo này là đủ hiểu rồi. Bóng chiều tà buông xuống, khi Lưu Tịch về điện của mình, cô cảm giác khó thở, cứ như có bàn tay ai đó đang cố ý siết chặt cổ của cô lại. Mặt Lưu Tịch tím tái, cô ôm cổ của mình, ngăn chặn bàn tay vô hình đó. Giọng nói không tròn chữ, phải, cô hết chịu đựng nổi rồi. Sao, khó chịu lắm phải không? Anh ta nhếch môi, nhìn biểu hiện như sắp chết của Lưu Tịch, anh ta có chút buồn cười. Nhưng cũng mau chóng hát tay, làn khói đỏ như máu từ bên trong người Lưu Tịch biến mất, cảm giác đau đớn của cô cũng tan theo. Lưu Tịch ho sặc sụa, dù cô rất muốn cãi lại anh ta nhưng suy cho cùng vừa nãy anh ta cứu cô nên cô cũng đành im lặng. Bỉ ngạn là loài hoa thiên quý, nó không bao giờ muốn bàn tay dương dàng hái nó ra khỏi nơi nó đang sống. Bỉ ngạn rất trung tình, cũng rất tàn độc, hôm nay cô vừa hái nó,
tức là chia cách nó với cuộc sống của nó. Cô thử nói xem, nó tức giận với cô là đúng hay sai? Liêu Tịch, cô tuy là người phàm nhưng tính tình lại ngang bướng, khi đến ma giới ác hẳn không như Trần gian của cô, nơi này rất nguy hiểm, nếu cô còn hành động bừa bãi, không nghe lời của tôi thì sớm muộn gì cô cũng làm bạn với tôi thôi. Muốn sống sót quay trở về dương gian thì nên ngoan ngoãn một chút. Hết C9.